Em xem lại mấy cái nia đây. Sao hôm nào anh cũng nhìn trời thế? Tôi vừa nước sài khô, nếu có dính mưa thì tôi chết. Ăn đi. Anh Vi ăn cơm. Tôi ăn rồi. Mùi ớt kinh quá. Có khi hết tháng này rồi thôi, không cho nó thuê nữa. Không thì hai mẹ con bị viêm mũi dị ứng hết. Nhưng mà mẹ bảo cho anh Phi thuê vì anh ấy trả tiền gấp đôi người ta mà. Với lại mẹ bảo bao nhiêu lần rồi mà mẹ có đuổi đâu. Kiểu gì chả phải đi. Ai mà chịu mãi được. Ăn đi. Phi, nay sang tháng rồi đấy. Tối nay tôi trả. Xuân, không học bài mà còn làm gì thế hả? Đâu, con vẫn đang học mà. Con vừa mở cửa ra cho thoáng tí thôi. Thoáng đãng cái gì? Ngoài kia mùi ớt vừa hăng vừa nồng. Đóng cửa vào tập trung mà học. Sao đến muộn thế? Tôi tắm, người toàn mùi ớt. Không có mùi đó. Người cậu nhạt đi đấy.
Bao nhiêu? Đúng 10.000 một cân, không bớt. Bà Lân nói đúng 9.500, còn hơn. Hơn này. Hơn này. Sao chúng mày nóng thế? Chú nó cởi mầm vậy? Này cô em, gọi thằng Phi mau mau, kẻo nó hết việc của anh. Sao? 10.000 thì 10.000, 500 bạc. Sao chúng mày phải thế? Tôi không bán, được chưa? Biến. Mẹ, làm ăn kiểu gì thế? Hai cô gái ở đây, thì sĩ. Cút! Sao người ta trả 10.000 rồi mà anh không bán? Bỏ tay ra. Bỏ ra để tôi xem. Xuống nhà, chịu khó rửa mắt từ giờ đến tối. Mày ra khỏi. Đúng như em nghĩ, phòng anh toàn mùi ớt. Hôm nay không say ớt à? Phải 3-4 nắng mới có một đợt ớt say. Từ ngày anh ở đây, tóc em lúc nào cũng đầy mùi ớt. Mùa ớt sắp hết rồi.
Đợt này là đợt cuối. Chỉ còn vài nắng nữa thôi, tóc em sẽ không còn mùi ớt nữa. Nó có phải của em đâu. Xuân, xuống đây mẹ bảo. Mẹ đợi con tí. Cậu có biết hôm nay tôi muốn nói với cậu điều gì không? Cậu làm nghề ớt mà không biết câu ớt nào mà ớt chẳng cay à? Bà yên tâm, hết tháng này tôi trả phòng. Ê, còn gần tháng nữa cơ mà. Yên tâm, hết đợt ớt này tôi đi, chỉ cần hai nắng nữa thôi.
Đúng như em nghĩ, phòng anh toàn mùi ớt. Phi, dọn xong rồi hả? Còn một đợt ớt nữa, đang phơi. Hiện đây, tôi gửi luôn tiền nhà bữa trước còn thiếu. Tôi không muốn lấy tiền của cậu. Nếu như cậu vẫn muốn trả sòng phẳng thì sang phòng tôi nhé. Trong mơ mà em bơ vơ thẫn thờ, giờ biết anh đâu.